đội tuyển bóng đá Việt Nam khởi động chiến dịch chinh phục ASEAN Cup 2024. Theo đúng như kế hoạch, đội tuyển bóng đá Việt Nam đã hội quân và bước vào buổi tập đầu tiên vào chiều ngày 30 tháng 8 với hai sự thay đổi ở danh sách ban đầu vì chấn thương. Dù chỉ là buổi tập trung ngắn và phía trước là giải giao hữu quốc tế, nhưng thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sik đang được người hâm mộ gửi gắm nhiều kỳ vọng. Gần 4 tháng kể từ khi tiếp nhận ghế huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá Việt Nam, huấn luyện viên Kim Sang-sik cùng ekip chỉ mới trải qua 2 trận đấu khi gặp đội tuyển Philippines và Iraq. Kết quả chúng ta thắng 1-1, nhưng chưa nói lên được nhiều điều bởi thời điểm ấy ông Kim chưa có nhiều thời gian để chuẩn bị cũng như lúc ấy. Hy vọng đi tiếp ở vòng loại World Cup 2026 của đội tuyển bóng đá Việt Nam là rất thấp. Từ sau khi đội tuyển bóng đá Việt Nam dừng bước ở vòng loại World Cup 2026 thì cũng là lúc mà huấn luyện viên Kim Sang-sik mới bắt đầu vào việc. Ông cùng các trợ lý đã dành nhiều thời gian đến các sân cỏ, từ Bắc vào Nam để quan sát các trận đấu ở giai đoạn 2 V-League 2023 đến 2024, nhằm có những đánh giá chuẩn xác nhất về phong độ của các tuyển thủ. Qua danh sách tập trung đợt này, huấn luyện viên người Hàn Quốc đã tạo được dấu ấn đầu tiên khi gọi hầu hết các cựu binh, trong đó có nhiều cầu thủ đã thành danh từ thời huấn luyện viên Park Hang-seo. Cùng với đó, ông tách nhóm cầu thủ trẻ vào đội U22 tập trung cùng thời điểm để tham dự giải giao hữu quốc tế tại Trung Quốc. Tiếp đến, một số cựu binh khác vì nhiều lý do đã không có tên ở danh sách tập trung lần này như Duy Mạnh, Văn Quyết, Công Phượng hay đã có phong độ tốt tại V-League như Ngô Tùng Quốc, Tô Văn Vũ. Hẳn nhiên là ông Kim rất chú trọng ở hai trận đấu với Nga và Thái Lan sắp đến, bởi dù là giải giao hữu quốc tế nhưng có tính điểm trên bảng xếp hạng của FIFA. Đồng thời, dù hai khách mời trên không đưa sang Hà Nội đội hình mạnh nhất nhưng với thực lực của họ cũng quá đủ để khẳng định là những quân xanh chất lượng với các cầu thủ Việt Nam. Trở lại những buổi tập đầu tiên, đội tuyển bóng đá Việt Nam chưa hội đủ quân số. Do nhiều cầu thủ của Thanh Hóa và Nam Định cùng đội nhà thi đấu trận siêu cúp quốc gia vào ngày 31 tháng 8, đó là thủ môn Trịnh Xuân Hoàng, Thanh Hóa, hậu vệ Nguyễn Phong Hồng Duy, tiền vệ Nguyễn Tuấn Anh, Nam Định. Ngoài ra, so với danh sách tập trung ban đầu, hai cầu thủ Văn Toàn và Việt Anh Lợi cơ hội góp mặt do chấn thương. Ngay sau đó, ông Kim đã có quyết định thay thế bằng Phan Văn Đức và Giáp Tuấn Dương, cả hai đều thuộc biên chế câu lạc bộ Công an Hà Nội. Hai trận đấu với Nga và Thái Lan tại giải giao hữu quốc tế 2024 sắp tới được xem như là thước đo chuẩn nhất với thực lực đội tuyển bóng